Hi everyone, chào mọi người. À, Hôm nay tôi muốn lập cái kênh YouTube này để giới thiệu đến mọi người một cái công việc của tôi. À, tôi chính là hiện giờ chúng tôi đang làm một cái công việc là kết nối những doanh nghiệp ở Mỹ và những nhà máy ở Việt Nam, và tôi vai trò là vai trò đại diện thương mại, một cái partner, một cái đối tác, một người cầu nối giữa những doanh nghiệp Mỹ và những doanh nghiệp ở Việt Nam. Hiện giờ tôi cũng đã kết nối thành công một doanh nghiệp Mỹ. Họ mua cái nước dừa đóng lon từ một nhà máy ở Việt Nam. à, tôi thì không phải là à, chuyên ngành về xuất khẩu, nhưng bản thân tôi là một người chuyên môn về kỹ sư xây dựng. Tôi làm việc nhà nước cho chính phủ cũng trên 10 năm, và hiện giờ tôi có 3 năm kinh nghiệm để kinh doanh tự do ở Việt Nam về cái lĩnh vực ngành nhựa. Nhưng cái dịp may đã đến với tôi khi mà có một cái người anh họ của tôi ở bên Mỹ giới thiệu cho tôi một người bạn. Cái anh này đang cần tìm một cái sản phẩm là nước dừa đóng lon, làm thương hiệu riêng cho ảnh ở Mỹ. Và anh này ảnh đưa cho tôi một cái công thức, một cái nhãn hiệu của một cái sản phẩm bên Mỹ, và ảnh kêu tôi tìm một cái nhà máy ở Việt Nam để làm một cái sản phẩm tương tự. Thì tôi đã tìm ở Việt Nam rất nhiều nhà máy, và cuối cùng tôi tìm được cái nhà máy mà họ có thể gia công cái công thức y như vậy nhưng làm cái thương hiệu riêng cho anh ấy. Đến nay thì cái công việc này rất thành công, bởi vì tôi tìm đúng cái nhà máy mà gia công đúng cái thương hiệu hiện tại đang bán bên Mỹ cho anh ấy. Rồi hiện giờ anh đang xuất khẩu qua Mỹ mỗi tháng vậy khoảng 10 container. Và cái công việc này nó đang anh ấy đang marketing rất tốt bên Mỹ, và đang mở rộng hệ thống phân phối và đang phát triển rất mạnh. Và anh ấy cũng đang bán trên cái kênh phân phối của anh ấy, và anh ấy có một kho hàng, và anh cũng bán trên trang thương mại điện tử Amazon. Cho nên tôi nhìn thấy cái à, cơ hội thời gian này là thời gian tốt nhất để những doanh nghiệp ở Mỹ tìm kiếm cái nguồn hàng Việt Nam với giá rẻ, à, rẻ hơn Trung Quốc, và có thể chất lượng thì đảm bảo. Và tốt nhất là chúng ta nên có một cái người đại diện ở Việt Nam để họ thay mặt chúng ta để làm việc với những nhà máy ở Việt Nam, tìm nguồn hàng, rồi chép mẫu, rồi gửi mẫu, rồi họ sẽ làm tất cả từ A đến Z, tất cả những cái việc cho chúng ta. Thì các bạn sẽ có một cái cách làm việc rất là tiện lợi. Các bạn chỉ làm việc qua một mình tôi, nhưng các bạn sẽ ký hợp đồng trực tiếp với nhà máy. Các bạn cứ ký hợp đồng trực tiếp nhà máy và chuyển tiền trực tiếp cho nhà máy, và tôi chỉ là người đứng ra để thương lượng giá, để tìm nguồn hàng và kiểm tra cái hàng hóa đó chất lượng. Và tôi có thể thẩm định được cái công ty ở Việt Nam này nó có uy tín hay không, và họ đã từng xuất bao nhiêu container qua Mỹ rồi, họ có cái lịch sử họ giao dịch, và họ có một cái uy tín ở Việt Nam hay không. Và tôi có thể check và kiểm tra điều đó. Và tôi thay mặt bạn, thứ nhất là à, khi mà bạn có một cái yêu cầu về cái sản phẩm của bạn, à, cái RFQ, có nghĩa là cái tiêu chí cái sản phẩm của bạn, thì tôi mới đi tìm những nhà máy ở Việt Nam này. Và không phải tìm một nhà máy, tôi phải đi đến trực tiếp tham quan và làm việc với nhiều nhà máy. Thậm chí như một cái sản phẩm nước dừa đóng lon của một cái anh bạn ở Mỹ tôi vừa kể, thì tôi làm việc hiện giờ là 8 nhà máy. Tôi làm việc 8 nhà máy một lúc. Và tôi sau khi làm việc trực tiếp với họ ở tại nhà máy, tôi tham quan, tôi họp với họ, thì tôi có những cái giá khoảng 8 đến 10 giá. Thì trong những cái giá đó,
tôi mới có một cái so sánh và tôi chọn lọc ra cái nhà máy nào đạt cái tiêu chí thứ nhất về chất lượng, về những yêu cầu ở Mỹ. Thì như một cái sản phẩm muốn đi Mỹ thì phải có cái FDA, có cái tiêu chuẩn, như là nếu mà ngành thực phẩm thì phải có đòi hỏi có những cái tiêu chuẩn hữu cơ USDA Organic. Thì hiện giờ rất là nhiều nhà máy, nhưng có những nhà máy không có đạt tiêu chuẩn đó thì chúng tôi sẽ loại ra. Và nếu nhà máy nào đạt à, tiêu chuẩn đến Mỹ theo yêu cầu của khách hàng thì chúng tôi chọn lại và làm việc tiếp theo là làm việc về giá. Và thương lượng giá là một cái bài học, là một cái kinh nghiệm, tại vì tôi có nhiều năm kinh nghiệm kinh doanh ở trong nước, ở Việt Nam, cho nên tôi hiểu tất cả những nhà máy, hiểu tâm lý của họ, hiểu cái cách làm việc của họ, cho nên tôi có thể thương lượng với họ và tôi có phương pháp để đàm phán làm sao có cái giá tốt nhất, cái giá rẻ nhất, nhưng hàng hóa phải chất lượng nhất, sản phẩm phải chất lượng mà giá phải rẻ. Đó là một bài toán rất là khó. Khi bạn mua một cái sản phẩm mà nó rẻ, đòi hỏi chất lượng cao thì rất là khó, nhưng mình phải đàm phán ở một cái giá hợp lý, không phải là rẻ lắm, để bạn có thể cạnh tranh với những đối thủ cạnh tranh ở Mỹ và trên Amazon. Thì tôi sẽ thay mặt bạn thương lượng giá. Và muốn thương lượng được một giá tốt thì bản thân tôi cũng phải đi nhiều nhà máy. Một sản phẩm tôi có thể đi tới 8 đến 10 nhà máy, để từ đó tôi khỏi so sánh và tôi cân nhắc từ cái việc họ có thể đáp ứng được năng lực sản xuất cho các bạn, rồi họ có thể đảm bảo được chất lượng sản phẩm cho các bạn, rồi giá cả của họ có thể cạnh tranh theo yêu cầu của các bạn. Bạn có thể đưa ra cho tôi một cái giá mà target, một cái giá mà bạn mong muốn, và tôi đàm phán với họ làm sao đạt được cái giá mong muốn của bạn, để bạn có thể kiếm lợi nhuận rất nhiều ở trên đất Mỹ. Những sản phẩm có thể cạnh tranh với những sản phẩm khác giống tương tự ở Mỹ. Thì đó là một cái bài toán rất là khó, và tôi đã làm được. Bởi vì cái sản phẩm ví dụ như nước dừa Đóng Lon, hiện giờ tôi đã thành công kết nối một doanh nghiệp Mỹ mua hàng ở nhà máy Việt Nam. Và cái anh chủ của cái doanh nghiệp Mỹ này, họ chỉ nói chuyện WhatsApp với tôi, nhắn tin với tôi, chứ họ không có nói chuyện với nhà máy. Sau khi mà chúng ta xác định được cái giá tiền, cái bước thương lượng giá là cái bước rất là quan trọng để mà quyết định bạn có thể cạnh tranh được ở thị trường Mỹ hay không. Và tôi sẽ thay mặt bạn để làm chuyện đó. Thương lượng giá, để thương lượng được giá tốt thì chúng ta phải có một cái rất là siêng năng để chúng ta đi nhiều nhà máy. Chúng ta phải tìm rất nhiều nhà máy và làm việc vất vả. Chúng ta phải trực tiếp thương lượng với họ bằng tiếng Việt, và chỉ có người Việt Nam với người Việt Nam mới thương lượng được giá tốt thôi. Chúng ta là người Mỹ, là người nước ngoài, thì những cái rào cản về ngôn ngữ, chúng ta không hiểu nhau, và chúng ta cũng chưa có kinh nghiệm mà sống ở Việt Nam, mà chúng chưa có kinh nghiệm à, buôn bán ở trong nước Việt Nam. Tôi có kinh nghiệm buôn bán ở Việt Nam, tôi là một trader, tôi bán bên ngành ống nước, và tôi là một trader. Tôi chỉ ngồi một chỗ và tôi đi nhiều nhà máy, khoảng 5-10 nhà máy, và tôi thương lượng giá tốt với những nhà máy ống nước. Và khi mà thương lượng được cái giá tốt là tôi chọn ra một nhà máy, và nhà máy đó sẽ gia công cho tôi, và tôi chỉ đứng giữa và tôi bán ra cho những khách hàng trong nước. Tôi có 3 đến 5 năm, khoảng 5 năm kinh nghiệm để làm cái chuyện đó, và tôi thích làm chuyện đó. Tôi thích làm việc với nhà máy, tôi thích thương lượng, tôi thích họ thương lượng với họ, tìm nguồn hàng. Và cái cơ duyên đến với tôi là có một cái người anh họ ở Mỹ, họ giới thiệu cho tôi một người khách hàng cần mua nước dừa Đóng Lon, và tôi đã tìm thấy được cái đam mê của mình và nó phù hợp với tôi, cho nên là tôi muốn giúp những người khác ở Mỹ giống như anh này. Tôi muốn mở rộng ra, phát triển công việc này với vai trò là một người kết nối, một người hỗ trợ, một người đại diện thương mại, một cầu nối cho những doanh nghiệp ở Mỹ muốn tham gia vào thị trường Việt Nam, mua hàng thay Trung Quốc.
và Việt Nam tương lai sẽ là một thị trường rất là hấp dẫn, và bạn có thể mua được sản phẩm tốt với giá rẻ, cạnh tranh. Để làm được điều đó thì giai đoạn này có lẽ các bạn chỉ cần gặp những người giống như tôi, thì các bạn sẽ nhờ tôi và bạn giao phó cho tôi tất cả, từ việc tìm kiếm sản phẩm, từ việc thương lượng giá, từ việc thương lượng với hãng tàu biển. Chính tôi sẽ là người thương lượng với hãng tàu biển với cái giá chi phí vận chuyển thấp nhất. Hãng tàu biển cũng là một cái chỗ để rất là nhiều hãng tàu ở Việt Nam, nhưng mà đại lý tàu biển ở Việt Nam, tôi phải thương lượng với những đại lý này với giá tốt nhất, rồi tôi sắp xếp tất cả những container mà bạn mua và chuyển qua Mỹ. Bạn chỉ cần cho tôi biết địa điểm, và bạn chỉ cần liên hệ trực tiếp với tôi, một mình tôi thôi, và tôi sẽ cover, tôi phải sắp xếp được tất cả từ A đến Z hết. Và mục tiêu của bạn là gì? Mục tiêu của bạn là mua được hàng giá tốt, giá rẻ nhất, chất lượng tốt, ổn định, và bạn có thể cạnh tranh giá trên thị trường Mỹ. Và bạn có thể à, yên tâm về vấn đề chuyển tiền. Và vấn đề chuyển tiền là vấn đề rất là quan trọng. Khi bạn không tin thì bạn sẽ không chuyển tiền. Thì để tin tưởng một ai đó thì rất là khó. Tôi có thể đại diện cho bạn để check, kiểm tra cái nhà máy công ty này có làm thật hay không, hay là lừa đảo, hay họ không uy tín. Thì hiện giờ chỉ có những người ở Việt Nam mới biết thôi. Và tôi có cách, nếu mà xảy ra những cái sự cố, và tôi có thể kết nối được và lấy tiền để cho bạn yên tâm chuyển tiền cho họ, đặt cọc cho họ. Thì đó là cái bước rất là quan trọng, là bạn chuyển tiền cọc cho họ. Thì đó là một cái bước rất là quan trọng. Bạn không thể nào tin tưởng một người, một công ty, một nhà máy ở Việt Nam, bạn chưa biết họ là ai, bạn bạn không tin tưởng họ, thì làm sao bạn có thể làm ăn. Mà bạn phải kinh doanh với họ, bạn chuyển tiền cho họ 50%, số tiền rất là lớn, thì bạn phải cần một người ở đây để làm cái việc đó thay bạn. Và tôi sẽ làm việc đó thay bạn. à, Bạn sẽ ký hợp đồng trực tiếp với nhà máy và chuyển tiền trực tiếp cho họ, chứ không cần phải chuyển cho tôi. Tôi chỉ là người kiểm tra thay mặt bạn, để thẩm định họ có thật hay không, nhà máy họ có thật hay không, họ có trên trang web họ có đã từng lừa đảo ai không. Điều đó bạn phải là người địa phương thì bạn mới biết được điều đó. Và tôi có kinh nghiệm bao nhiêu năm để có thể thẩm định được việc đó thay bạn. Nhiệm vụ của bạn là đưa ra những yêu cầu, và cho tôi những yêu cầu, cho tôi những mức giá bạn mong muốn, cho tôi điểm đến để giao hàng, cho tôi số lượng để bạn cần. Bạn cần số lượng bao nhiêu? Khi bạn cần một số lượng, nếu cái mẫu đó bạn cần, bạn sẽ mua thử một công. Nếu sau này bạn một tháng bạn lấy nhiều công thì cái mức độ thương lượng giá của tôi sẽ tốt. Nhưng khi làm việc với nhà máy Việt Nam thì trước mắt bạn chỉ mua một công thử, và à, chúng tôi sẽ có cách để thương lượng giá. Khi tôi đi nhiều nhà máy thì tôi sẽ có những cái giá sẽ khác nhau. Từ những cái giá khác nhau đó thì tôi sẽ có cách để thương lượng với những người sale, người chủ doanh nghiệp ở những nhà máy này, để họ có tình cảm với tôi. Trước mắt là họ sẽ có cái thiện cảm với tôi, và họ sẽ có cái cơ sở. Tôi sẽ lập ra cho họ những cái cơ sở để họ giảm giá và có giá tốt nhất cho bạn. à, cái Tóm lại là tôi sẽ à, làm thay bạn, tất cả, từ việc lúc bạn đưa ra yêu cầu cho đến bạn nhận được hàng ở Mỹ. Tôi làm thay bạn tất cả. Bạn chỉ biết mình tôi thôi, và chỉ làm việc một mình tôi thôi, và tôi sẽ chịu trách nhiệm về những cái việc mà bạn giao phó. à, Rất hy vọng qua kênh YouTube này sẽ làm quen được nhiều nhà máy, ở nhiều doanh nghiệp ở Mỹ, những người buyer, những người khách hàng, những người có nhu cầu mua hàng ở Việt Nam
với giá tốt nhất và sản phẩm chất lượng nhất, nhưng họ đang băn khoăn. Tôi muốn giúp họ, à, tôi muốn giúp những người như vậy, những doanh nghiệp như vậy, tương tự như doanh nghiệp mà tôi đã từng và đang làm hiện tại. Tôi muốn mở rộng ra, tôi muốn quen và kết nối với nhiều doanh nghiệp Mỹ để nói chuyện với họ, để hiểu được những nguyện vọng, những cái yêu cầu của họ, và tôi sẽ giúp họ tìm kiếm được cái nguồn hàng giá tốt, nguồn hàng tốt ở Việt Nam. Và thông qua kênh YouTube này, tôi sẽ rất là mong muốn làm quen với nhiều doanh nghiệp, tất cả các ngành hàng ở Mỹ, để có thể giúp họ, để giúp các người mua hàng, à, và có à, một cái thời gian làm việc lâu dài. Và các bạn cứ làm việc trực tiếp, và tôi sẽ là người tư vấn miễn phí. Quan trọng là tôi là người tư vấn miễn phí cho các bạn. Các bạn cứ đặt câu hỏi dưới số điện thoại bên dưới kênh YouTube này. Tôi đã để cái đường link, và tôi đã có những cái số điện thoại WhatsApp và những email. Các bạn cứ nhắn tin cho tôi để hỏi bất kỳ câu hỏi nào về nguồn hàng, về cách tìm nhà máy Việt Nam và những sản phẩm nào. Tôi không lấy một chi phí nào cả, tôi sẽ tư vấn miễn phí cho các bạn. à, chỉ khi nào các bạn tìm được cái nguồn hàng, đến khi nào các bạn tìm được nguồn hàng cho các bạn. Vì tôi đây là một cái chủ đề thứ nhất tôi muốn đưa lên trang YouTube này, để thứ nhất là làm quen với các bạn, và các bạn có những cái câu hỏi nào, những cái yêu cầu nào thì các bạn cứ comment ở dưới, và tôi sẽ trả lời theo chủ đề các bạn yêu cầu. Rất vui được làm quen với các bạn, và cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn các bạn ở video tiếp theo. Và tạm biệt các bạn, bye bye.